Và câu chuyện về giá thép cũng đang rất là nóng trên các diễn đàn thời gian gần đây. Xin anh hãy chia sẻ cụ thể hơn về tình hình cũng như là diễn biến hoạt động của ngành thép thời gian vừa qua như thế nào? Ngành thép trong cái thời gian từ gọi là cuối năm 2020 đến hiện nay thì là đang trong một cái bối cảnh hết sức thuận lợi để phát triển, giá thép cũng tăng lên. Chúng ta có thể thấy là giá cổ phiếu của hầu hết các cái doanh nghiệp thép có những mã còn tăng gấp đôi cơ. Xin chào tất cả các khán giả thân quen của chương trình Chứng khoán không ngán. Quý vị thân mến, chúng ta đã cùng với nhau đồng hành và đi qua khá nhiều ngành trong top các cổ phiếu VN30 như là ngành điện, ngành dầu khí, ngân hàng hay là bán lẻ rồi. Còn trong chương trình ngày hôm nay thì không biết là chuyên gia của chương trình anh Thành thẳng thắn sẽ đem đến mã chứng khoán nào đây ạ? Trong các chương trình trước thì chúng ta đã đi qua về ngành năng lượng là một ngành rất quan trọng. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến một ngành khác cũng là xương sống trong quá trình công nghiệp hóa là ngành luyện kim. Tôi nghĩ là rất nhiều khán giả trong số các bạn thì quá quen thuộc với mã cổ phiếu này rồi. Đây chính là mã cổ phiếu của tập đoàn Hòa Phát HPG. Vâng, nhắc đến HPG thì chúng ta nghĩ ngay đến thép đúng không anh? Và câu chuyện về giá thép cũng đang rất là nóng trên các diễn đàn thời gian gần đây. Xin anh hãy chia sẻ cụ thể hơn về tình hình cũng như là diễn biến hoạt động của ngành thép thời gian vừa qua như thế nào? Ngành thép trong cái thời gian từ gọi là cuối năm 2020 đến hiện nay thì là đang trong một cái bối cảnh hết sức thuận lợi để phát triển. Bởi vì là cái nhu cầu thép ở thị trường lớn nhất thế giới là Trung Quốc thì họ tăng lên, họ xây dựng cơ bản rất nhiều. Vì thế nên là việc sản xuất và xuất khẩu thép rất là thuận lợi, giá thép cũng tăng lên. Biên lợi nhuận của hầu hết các doanh nghiệp thép trên sàn, là đặc biệt là cả HPG nữa thì đều tăng. Chúng ta có thể thấy là giá cổ phiếu của hầu hết các cái doanh nghiệp thép có những mã còn tăng gấp đôi cơ. Tôi vừa mới nghe anh nhắc đến là biên lợi nhuận của các công ty thì tăng trưởng rất là mạnh. Vậy thì doanh thu của họ đến từ đâu thưa anh? Doanh thu của hầu hết các doanh nghiệp thép khác thì đến chủ yếu từ thép. Tuy nhiên thì Hòa Phát thì là một doanh nghiệp khá đặc biệt là doanh thu chủ lực đến 84% là đến từ thép. Tuy nhiên thì họ còn 12% từ nông nghiệp và 4% từ bất động sản nữa. Với những chia sẻ của anh thì đúng là đến bây giờ Thanh Huyền mới có cơ hội biết là Hòa Phát cũng kinh doanh rất là đa mảng chứ không chỉ riêng ngành thép không, đúng không anh? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn vào mảng thép nhé. Mảng thép của họ thì đây là một mảng chiếm tỷ trọng lớn nhất rồi. Vậy thì mảng thép này đang được đầu tư và phát triển ra sao thưa anh? Mảng thép của Hòa Phát thì nói một cách thẳng thắn thì đây là linh hồn của Hòa Phát. Dạ. Và hiện tại thì hầu hết trên các cái sản phẩm thép chính bao gồm thép xây dựng, ống thép thì Hòa Phát đều đang là doanh nghiệp đầu ngành với thị phần lớn nhất. Ở đây chúng ta có thể thấy là doanh thu thì chiếm đến 84%, lợi nhuận chiếm 82%. Và ở năm 2020 thì lợi nhuận của cả doanh nghiệp đã đạt đến con số là 13.450 tỷ. Một con số rất ấn tượng. Đúng, một con số khổng lồ. Ở đây thì chúng ta thấy là 2020 thì tổng sản lượng thép, cả ống thép, phôi thép, tôn thép của Hòa Phát thì đạt là 6,77 triệu tấn thép. Trong đấy thì chúng ta có thể đi sâu hơn thì mảng thép xây dựng là 3,3 triệu tấn và mảng thép phẳng chúng ta vẫn hay gọi là HRC, thép cuộn cán nóng ấy, là 700.000 tấn và mảng ống thép, một mảng chủ lực khác của công ty là 820.000 tấn. Quay lại với lại cái phần sản lượng của thép xây dựng cũng là phần chủ lực của Hòa Phát hiện tại. Thì chúng ta thấy là sản lượng và thị phần là liên tục tăng trưởng qua các năm. Chúng ta thấy là trong 5 năm trước đấy thì sản lượng của Hòa Phát từ năm 2014 đến 2019 thì chỉ duy trì từ 21 và đến đỉnh cao là đến 26% trong 2019 thôi. Nhưng mà khi mà Hòa Phát Dung Quất đi vào hoạt động full công suất thì sản lượng đã tăng hẳn lên 33%. Đối với lại sản phẩm HRC, nói kỹ một chút thì hot rolled coil hay còn gọi là thép phẳng dệt thì là nguyên liệu để sản xuất rất nhiều cái sản phẩm công nghiệp
ô tô, tàu thủy, ống thép nữa. Và cái giá thành của hot rolled coil trong năm 2020 thì tăng rất mạnh. Vì thế nên đây cũng là động lực để đem lại lợi nhuận tăng trưởng cho Hòa Phát trong năm 2021. Đối với thị trường xuất khẩu, như tôi đã nói là trong năm vừa qua, có một điều rất đặc biệt là Trung Quốc là cái đất nước mà bùng dịch đầu tiên, nhưng cũng là đất nước mà kiểm soát dịch tốt nhất. Vì thế nên là cái việc đầu tư vào cơ sở hạ tầng kích thích kinh tế và là trở thành công xưởng của thế giới giúp cho cái nhu cầu thép của họ tăng lên rất mạnh. Vì thế nên là Hòa Phát cũng được hưởng lợi từ cái xu thế này. Và trong cả năm thì họ xuất khẩu được đến 1,7 triệu tấn thép. Đây là một con số mà chưa từng có từ trước đến giờ. Và con số 1,7 triệu tấn thì nếu mà làm một thị trường khác ngoài thị trường Trung Quốc thì rất khó khả năng hấp thụ, bởi vì là nó có thể gọi là đạt đến mức gọi là lũng đoạn đến một thị trường thép ở một đất nước mà có quy mô kinh tế ở mức trung bình. Nhưng mà ở đây là thị trường Trung Quốc nên là con số này trở thành rất là nhỏ, nhưng mà nó lại đem lại một cái lợi nhuận khổng lồ đột biến cho HPG. Đối với ống thép thì chúng ta thấy là ống thép của Hòa Phát thì liên tục là tăng trưởng khoảng 10% một năm về mặt sản lượng. Còn về mặt thị phần thì đương nhiên là ống thép Hòa Phát là số 1 rồi, thì không có gì phải bàn cãi. Trong năm vừa rồi thì cái sản lượng tăng lên 820.000 tấn thì nó đã gần như là đạt đến full capacity của Hòa Phát rồi. Và để có cái mức tăng trưởng tiếp theo cho các năm tiếp theo thì Hòa Phát sẽ phải xây thêm nhà máy ống thép mới. Và cái điều này thì rất dễ, bởi vì là hiện tại họ chủ động được nguồn nguyên liệu đầu vào thép HRC rồi. Vâng, rất nhiều những con số ấn tượng của Hòa Phát trong ngành thép đúng không ạ? Như ở phần đầu của chương trình thì ngoài ngành thép thì anh Thành cũng có chia sẻ là Hòa Phát có hoạt động trong 2 mảng nữa, đó là nông nghiệp và bất động sản. Vậy thì hoạt động của Hòa Phát trong 2 lĩnh vực này như thế nào thưa anh? Thực sự là so với ngành thép thì 2 mảng này đóng góp cái tỷ trọng doanh thu và lợi nhuận nhỏ trong cái tổng cái bảng báo cáo tài chính. Tuy nhiên thì nếu mà xét về quy mô thì 2 mảng này của Hòa Phát cũng không phải nhỏ thế nào. Như mảng bất động sản thì trong năm 2020 thì doanh thu của họ ước đạt đến 3.600 và tăng trưởng nhẹ so với năm 2019 là con số 13%, và cũng đem lại cho cái lợi nhuận cho tập đoàn đến 810 tỷ, một con số không hề nhỏ tí nào. Còn đối với lại mảng nông nghiệp thì chúng ta rất là ấn tượng với năm ngoái là có một cơn sốt là cơn sốt thịt lợn, tức là giá thịt lợn tăng gần như gấp đôi trong năm ngoái. Và Hòa Phát thì cũng là một doanh nghiệp mà chăn nuôi đứng số 1 về thị phần bò Úc ở Việt Nam. Và cái mảng thịt lợn thì cũng là một doanh nghiệp rất là mạnh. Và chính cái cơn sốt giá của thực phẩm trong năm ngoái thì đã đóng góp phần nào đấy vào cái sự tăng trưởng về doanh thu của công ty. Tức là doanh thu của công ty năm ngoái là tăng 32% lên đến 10.900 tỷ đồng. Và lợi nhuận thì tăng gấp 3 lên 1.621 tỷ đồng lợi nhuận. Thì Hòa Phát cũng chăn nuôi cả gà và gọi là sản xuất cả trứng gà. Tức là cái mảng nông nghiệp của họ tôi nghĩ là khá là khép kín và đầy đủ. Như vậy có thể thấy là Hòa Phát là một trong số khá là ít những tập đoàn mà hoạt động rất là tốt ở tất cả các mảng ngành nghề của mình đúng không ạ? Vậy thì điều gì đã làm cho Hòa Phát trở thành một tập đoàn rất là vượt trội và lớn mạnh như vậy thưa anh? Tôi nghĩ là có nhiều nguyên nhân cho sự phát triển của một công ty. Nhưng mà cái vai trò của lãnh đạo thì đương nhiên là một cái gọi là yếu tố mà không thể thay thế được. Và ở Hòa Phát thì bên cạnh cái năng lực quản lý và cái tầm nhìn của Chủ tịch Trần Đình Long thì là một bộ máy những cái vị lãnh đạo khác rất là tâm huyết cùng với công ty từ ngày đầu thành lập đến giờ. Và nhờ thế mà cái định hướng phát triển của Hòa Phát xuyên suốt trong suốt từ năm 2010 đến giờ. Từ khi mà họ còn chỉ là sản xuất thép bằng cái lò hồ quang điện đến khi mà đủ năng lực xây dựng được lò cao. Và lò cao của họ lúc đầu cũng chỉ gọi là cái quy mô nhỏ thôi. Có đến bây giờ họ sở hữu cái năng lực sản xuất được hơn 7 triệu tấn thép một năm. Thì nếu mà không phải là một bộ máy lãnh đạo gọi là tâm huyết và xuyên suốt thì rất khó làm được việc đấy. Trong tương lai thì như Chủ tịch Trần Đình Long của Hòa Phát nhận định thì cái thị trường thép đối với Hòa Phát
thị trường thép nội địa nói riêng, đối với Hòa Phát thì đến một thời điểm nào đấy nó sẽ không còn gọi là không còn nhiều dư địa phát triển nữa, và Hòa Phát sẽ phải trở thành một tập đoàn mà đa ngành, đa nghề để đảm bảo được cái mục tiêu phát triển mở rộng và cũng đúng với tầm nhìn của chủ tịch. Đúng là những doanh nhân, những người lãnh đạo của Hòa Phát là những người rất là kiên định và có những cái đường lối chính sách rất là hiệu quả với công ty tập đoàn của mình, đúng không anh? Vậy thì thời gian tới liệu rằng là Hòa Phát có những định hướng phát triển nào mới hơn hay không thưa anh? Tôi nghĩ là Hòa Phát là một doanh nghiệp có nhiều triển vọng và rất nhiều lợi thế của công ty thì đã được tập thể các nhà đầu tư cũng như là các kênh truyền thông đưa ra trong thời gian gần đây. Ví dụ như là việc là công ty đang gọi là từng bước tối ưu hóa chuỗi đầu vào, chuỗi đầu ra của cái ngành sản xuất thép. Ví dụ như là họ sản xuất được thép rút dây, cái nguyên liệu chính để làm gọi là ốc vít. Rất nhiều người nói là Việt Nam không sản xuất nổi ốc vít, nhưng mà thực ra là giải thích kỹ một chút là cái quy mô tiêu thụ ốc vít chúng ta chưa đủ lớn đến mức mà nó hấp dẫn một doanh nghiệp bước vào sản xuất, nhưng mà chúng ta đã đủ khả năng sản xuất. Còn nói riêng về cái phần gọi là tối ưu hóa chuỗi đầu vào, chuỗi đầu ra, thì ở chuỗi đầu vào thì vừa rồi chúng ta cũng nhận được thông tin là Hòa Phát đã mua lại một mỏ quặng từ Úc, và xét trên cái năng suất của cái mỏ quặng này thì Hòa Phát và cái quy mô phát triển Hòa Phát trong tương lai thì tôi áng đâu đấy là Hòa Phát sẽ tự chủ được khoảng 13 và thậm chí đến 15% tổng cái nhu cầu quặng sắt của họ, nếu mà tính cả mỏ An Thông nữa. Và trong thời gian sắp tới thì Hòa Phát sẽ tiếp tục phát triển cái dự án mới là dự án Dung Quất 2, nối tiếp của thành công của dự án Dung Quất 1. Dự án Dung Quất 2 mở rộng, tức là quy mô sẽ to hơn Dung Quất 1, quy mô đến 85.000 tỷ đồng và công suất là 4,6 triệu tấn hot rolled coil, tức là một con số rất là khổng lồ, cộng thêm Formosa nữa. Sau khi mở rộng sẽ đủ năng lực cung cấp thép dệt cho toàn bộ thị trường nội địa. Xin cảm ơn anh Thành với rất nhiều những cái chia sẻ tâm huyết, những con số rất đáng chú ý của mã cổ phiếu Hòa Phát HPG. Và quý vị thân mến, hy vọng rằng với chia sẻ của chuyên gia trong chương trình ngày hôm nay thì quý vị đã có được lựa chọn đầu tư thông minh nhất của mình. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi Chứng khoán Không Ngán và xin hẹn gặp lại trong những số tiếp theo.